Để có thể sản xuất ra được một tấm lụa tơ tằm đẹp, chất lượng, các nghệ nhân phải trải qua 5 công đoạn chính và đáp ứng nhiều yêu cầu khắt khe. Công đoạn đầu tiên đóng vai trò quan trọng để tạo ra một tấm vải lụa hoàn hảo là trồng dâu, nuôi tằm. Ngày xưa thì môi trường ở quê mình thì nó còn thân thiện ấy, không bị những ô nhiễm, ví dụ khói lò gạch ấy, thế rồi là bụi ấy, thì mà con tằm nó sẽ không chịu được cái ô nhiễm đấy, thì nó sẽ không thích hợp để chăn tằm nữa. Người ta sẽ dành riêng một cái nơi, người ta chọn một cái nơi, ví dụ như ở bây giờ hiện tại trong Bảo Lộc, Lâm Đồng ấy, trong đấy không khí nó trong lành, chăn tằm sẽ được. Và người ta chăn tằm trong đấy và mình chỉ việc nhập tơ về là mình sản xuất ra lụa thôi. Chính vì vậy, các hộ sản xuất tại làng lụa Nha Xá đều bỏ qua công đoạn trồng dâu nuôi tằm, thay vào đó là khâu nhập tơ từ Bảo Lộc, Lâm Đồng. Bởi ở Bảo Lộc có điều kiện tốt cho những con tằm làm kén, và kén ở đây có chất lượng rất cao. Công đoạn thứ hai để sản xuất ra lụa là quay tơ. Để có được những sợi tơ đẹp thì các nghệ nhân phải chọn con kén to và chắc, như vậy mới có thể cho ra nét lụa tinh xảo. Kén sau khi nhập về sẽ được cho vào nước nóng để kéo ra thành sợi tơ. Sau đó, những sợi tơ dài sẽ được chuốt thẳng và cho vào guồng để kéo ra các lõi nhỏ. Mặc dù có máy móc hỗ trợ, nhưng sức người và kỹ thuật vẫn là chính. Mình thợ quay phải thể thuật máy khéo, nghề cử nó đòi hỏi phải con người phải khéo, phải có tay mềm. Riêng cái nghề này không thể thay máy móc hoàn toàn được, máy nó chỉ đỡ sức người thôi. Ví dụ như ngày xưa mình quay tơ bằng tay hoặc dệt thì bằng chân, bằng sức người, nhưng bây giờ là dùng bằng motor điện nó chạy, nó thay sức người như thế thôi. Thế còn cái kỹ thuật thì vẫn phải do con người. Tơ sau khi quay xong sẽ được đưa lên khung dệt. Lúc này, những người thợ sẽ phải túc trực 24/24 để nhanh chóng phát hiện ra các lỗi hoặc tiếp thêm sợi tơ. Bởi chỉ cần xuất hiện một lỗi nhỏ, cả tấm lụa sẽ bị hỏng, không thể cho ra thành phẩm. Đây là công đoạn cần sự tỉ mỉ, kinh nghiệm và yêu cầu sự tập trung cao. Như ngày xưa các cụ ấy thì còn dệt tay, giật tay này tất cả là thủ công hết. Thế nhưng bây giờ mình dệt cũng vẫn là phải thủ công, nhưng mà nó khác ngày xưa là chạy, nó không dùng sức người, nó chạy bằng điện. Theo chia sẻ của các nghệ nhân lành nghề, dệt là công đoạn mất nhiều thời gian nhất. Để cho ra một tấm lụa hoàn chỉnh phải mất từ 4 đến 5 ngày, thậm chí là 1 tuần. Bên cạnh lụa trơn, xưởng sản xuất sơn thúy siêu còn dệt cả những tấm vải có họa tiết hoa văn tùy theo yêu cầu của khách hàng. Công đoạn tiếp theo là nhuộm. Sau khoảng 2 đến 3 ngày dệt, lụa sẽ được tháo dỡ và mang đi nhuộm. Để có màu lụa đẹp, khâu pha chế thuốc nhuộm rất quan trọng. Tùy theo màu mà khách hàng mong muốn, các xưởng sản xuất sẽ căn chỉnh, pha màu, sau đó tiến hành nhuộm. Công đoạn này thường sẽ mất khoảng 30 phút đến 1 tiếng. Công đoạn cuối cùng là sấy khô. Nếu như trước đây điều kiện thời tiết thuận lợi, có nhiều không gian thì lụa nhuộm xong được mang ra phơi dưới ánh nắng mặt trời. Còn bây giờ, đa số các xưởng sản xuất sử dụng máy móc để sấy khô. Quá trình này sẽ tiết kiệm đáng kể thời gian và công sức. Lụa sau khi sấy sẽ lên màu đúng như lúc nhuộm và lúc này đã có thể xuất ra thị trường.